Kiểu bơi độc lạ nhất mà bạn chưa bao giờ nghĩ đến. Bơi sải. No! Bơi bướm. No! Bơi ếch. No! Michael Phelps. Không có cửa. Chào các bạn, hôm nay chúng ta sẽ tìm hiểu về một kiểu bơi vô cùng độc lạ Bình Dương mà nghe đến nhà vô địch thế giới như Michael Phelps cũng không có cửa. Các bạn thân mến, nhân vật chính của kiểu bơi độc lạ của chúng ta ngày hôm nay chính là lợn biển. Và trước khi đi vào nội dung chính thì chúng ta sẽ tìm hiểu sơ lược về loài này nhé. Phần hấp dẫn nhất của video sẽ tiếp theo ngay sau đó. Lợn biển là loài động vật có vú khổng lồ sống ở dưới nước. Mỗi con lợn biển trung bình nặng khoảng 453 kg. Tuy cơ thể to lớn nhưng chúng lại là loài động vật khá hiền lành. Lợn biển có 3 loài: lợn biển Amazon, lợn biển Mỹ, tức lợn biển Tây Ấn Độ và lợn biển châu Phi. Đây là loài động vật ăn cỏ, đặc biệt là cỏ biển. Chúng dành khoảng 7 giờ mỗi ngày cho việc ăn và ăn khoảng 7 đến 15% trọng lượng cơ thể. Và bây giờ chúng ta sẽ tìm hiểu những điều kỳ lạ hơn về lợn biển, trong đó có nội dung chính và hấp dẫn nhất của video ngày hôm nay. 1. Lợn biển có thể mọc răng vảy suốt đời. Lợn biển ăn thực vật thủy sinh có chứa những hạt cát nhỏ li ti, dẫn đến răng của chúng dễ bị mòn. Những chiếc răng bị màu sẽ rụng và lại một răng mới. Chúng sẽ liên tục mọc răng hàm ở khóe miệng trong suốt cuộc đời của mình. 2. Lợn biển không có lông dày để giữ nhiệt. Mặc dù có cân nặng khổng lồ nhưng những con lợn biển đực không có một lớp lông dày để giữ ấm. Khi nhiệt độ dưới nước giảm xuống dưới 20 độ C, lợn biển sẽ phải di chuyển để tìm kiếm nhiệt độ cao hơn như suối nước nóng hoặc vùng nước ấm gần các nhà máy điện. 3. Lợn biển là tàu ngầm sinh học, xì hơi để bơi. Lợn biển là động vật có vú nên chúng không có bong bóng để điều chỉnh độ nổi trong nước giống như các loài cá. Cơ thể chúng lại khổng lồ, nhìn khá mập mạp và chậm chạp. Vậy thì chúng bơi như thế nào? Câu trả lời đó là lợn biển có cấu trúc phổi và ruột phức tạp. Phổi của lợn biển chỉ dọc theo xương sống giống như một hệ thống túi khí và chúng dựa vào đặc điểm này để điều chỉnh độ nổi hoặc chìm của cơ thể bằng cách điều chỉnh lượng khí trong phổi. Do dành phần lớn thời gian để ăn và tiêu thụ một lượng lớn thức ăn nên lợn biển sẽ xuất ra một lượng lớn khí methane. Khi muốn giữ cơ thể nổi trên mặt nước thì loài này giữ nhiều khí trong phổi để cơ thể nhẹ hơn và nổi lên. Khi muốn chìm xuống nước thì chúng chỉ đơn giản là xì hơi xả khí ra ngoài. Ngay cả khi ngủ thì chúng cũng dùng cơ chế này để tự nổi và thở, sau đó lại tự lặn xuống mặt nước. Như vậy, trong video vừa rồi chúng ta đã tìm hiểu về loài lợn biển và kiểu bơi độc lạ của chúng. Bạn còn biết kiểu bơi độc lạ nào khác không? Hãy comment để mọi người cũng biết nhé. Và hãy cho chúng tôi xin một like, một share cũng như giúp đỡ kênh phát triển bằng cách đăng ký kênh và bật chuông. Cảm ơn các bạn. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong video sau.